Hai các bạn, hôm nay Tân muốn tâm sự các bạn. Tân mới vừa kể câu chuyện của ngày hôm nay xong. Thời gian này, thời gian Tân cũng có chút xíu thời gian rảnh. Tại vì gần Tết rồi, mọi công việc của Tân thì cũng đang bắt đầu thu xếp để mà nghỉ Tết. Cho nên là Tân có thời gian để mà chia sẻ, chăm sóc các bạn fan của mình trong thời gian qua, ít tâm sự. Có nhiều người hỏi Tân á, trong câu chuyện chú xe ôm là cái linh hồn của chú xe ôm nó có gì giá trị mà tại sao cái con quỷ đó hoặc là một cái vị nào đó lại muốn lấy như vậy. Thật ra nếu các bạn muốn biết giá trị ở đâu thì các bạn phải quay về câu chuyện đầu tiên, lý do tại sao chú xe ôm phải có một sứ mệnh như vậy. Thứ nhất là chú đã làm việc vô trách nhiệm. Thì khi chúng ta nghe một câu chuyện về một chú xe ôm có một số phận quá tội nghiệp thì chúng ta thường quên đi những cái lỗi mà do cái người đó gây ra. Chúng ta bắt đầu đem tấm lòng hướng thiện của mình dành cho người đó, nhưng mà cái xuất phát điểm ban đầu là do chú sai. Chú đã lấy đi rất là nhiều thứ của cái linh hồn nào đó, để cho linh hồn đó nó giận chú đến mức mà nó phải hại chú đến ra nông nỗi này. Thì các bạn phải hiểu một điều là ở những cái miếu họ thờ rất là nhiều thứ ở đó, thờ những vị thần, vị thánh, cô cậu, rồi nhiều những cái linh hồn khác họ cũng trú ngụ nơi đó. Thì các bạn nghe rồi, những cái người Việt kiều hay những người nhà giàu có họ đốt giấy tiền vàng bạc thật là nhiều, là vì lâu lâu họ mới có dịp họ quay trở về quê hương để mà họ cúng kiến những cái người mà họ nhớ tới. Còn thời gian còn lại họ ở nước ngoài thì nhiều khi đây là một trong những cái linh hồn quá tội, đã chờ đợi người thân của mình rất là lâu, và những cái món quà đó người ta rất là thích, người ta muốn được có ở dưới đó để cái thế giới người âm á, người ta ấm lòng. Nhưng mà chú này tắc trách và chú đã làm mất đi cái sự gọi là hào hứng, cũng như cái sự gọi là trông mong của một cái linh hồn nào đó, thì nó mới trả thù đến mức độ như vậy. Thì thế giới người âm nó cũng rất gần với thế giới con người. Khi mà chúng ta thích một món đồ nào đó, thích đến mức mà thích quá rồi, mà chúng ta được người nhà tặng món đồ đó, nhưng vì sự tắc trách của một ai đó mà chúng ta bị mất cái món quà đó, thì con người sẽ nhanh chóng thù hận, họ sẽ muốn trả thù. Và đó là những người chúng ta đang tồn tại trong một thế giới hạnh phúc, chúng ta còn là người sống. Thì khi một người mất, đặc biệt là mất mà không có người thân thờ phượng sau một thời gian quá dài, thì họ trở thành những linh hồn ma đói. Cái sự uất hận của họ dần dần theo thời gian sẽ lớn lên, và cái sự ích kỷ của họ ngày càng nhiều hơn. Và ai chạm đến cái tôi cá nhân của họ, họ sẽ trả thù. Thì nó cũng như cuộc sống bình thường giữa chúng ta với nhau thôi. Nhiều khi chúng ta ghét một ai đó là chúng ta để cái hận đó mãi mãi muôn đời, chưa chắc chúng ta gặp lại, chúng ta huề, hoặc là chúng ta cười với họ một câu nào. Nhưng mà trong cuộc sống con người á, đôi khi chúng ta cũng phải gặp những cái điều chúng ta khó chịu. Nhiều khi chú xe ôm này chú đã không có cái sự giải thích đúng, và chú cũng đâu có tìm được lại cái người thân, những cái người mà đã đốt giấy tiền vàng bạc để xin lỗi đâu, đúng không? Là tại vì họ đâu ở Việt Nam đâu, họ đi về nước rồi. Chú không biết cái linh hồn mà họ đốt là ai. Nhiều khi họ đốt cho một linh hồn nào đó rất là dữ, nhưng mà chú không biết, tại chú là người phàm mắt thịt, chú đâu có biết gì. Mà bây giờ đi ra hô hào, đi tìm kiếm thì xã hội mấy ai tin. Người ta nghe chuyện ma để giải trí, để mà người ta có sự hồi hộp, có cái vitamin sợ. Người ta kể nhau trong những cái buổi chuyện trò, những cái buổi ăn nhậu, mà những cái đề tài hấp dẫn, người ta lấy câu chuyện của Tân ra, người ta kể. Chứ liệu mà rất nhiều người nghe nhưng bấy nhiêu người tin. Chứ đừng có nói gì đến cái chuyện một cái chú xe ôm đi nói rằng trời hãy tìm cho tôi gia đình đó đi, tôi đã lỡ gây ra chuyện như vậy rồi, ai đâu mà tìm. Có nhiều những hoàn cảnh mà con cái bị thất lạc, đăng lên mạng xã hội đến giờ vẫn chưa tìm được. Tại vì cuộc sống ai cũng có cuộc sống riêng của mình, ai cũng lo cái thế giới của mình, ai cũng lo gia đình của mình. Bộn bề lo toan thì ai đâu mà đi lo chuyện người khác.
Cho nên đó là tại sao những câu chuyện ma của Tân á, Tân muốn các bạn rút nhiều kinh nghiệm lắm. Sống trong cuộc sống đầu tiên có ý thức với bản thân của mình. Ý thức với bản thân của mình là cái gì? Mình đừng có gây hại cho người khác, mình đừng có gây phiền cho người khác, thì cuộc sống của mình nó sẽ hạnh phúc. Và người nào đã nhờ bạn làm một cái gì, bạn cảm thấy bạn không thể làm được, hãy nói chuyện thẳng, tôi không làm được vì tôi bận, hay như thế nào đó. Chứ đừng có nhận làm rồi sau đó làm không thành, thì rất là kỳ. Và gieo trong lòng người ta cái sự hận, cái ghét, thì bạn cũng là người gây ra nghiệp. Như cuộc sống bạn thấy có một người bạn hỏi Tân là tại sao Tân không đi ăn những cái quán mà những người bạn nó chỉ, mà Tân lại đi ăn những cái quán nó nhìn có vẻ nó sang. Thực ra Tân không phải là những người ăn quán sang, Tân thích ăn quán lề đường, và sáng nào Tân cũng ăn phở ở gần nhà của Tân hết. Nhưng mà có một số quán là Tân không ăn, mặc dù cái bố trí của họ cũng y chang như vậy. Tại vì Tân thấy cái sự an toàn vệ sinh của họ không có. Cũng như có một lần Tân ngồi ăn một cái quán hủ tiếu cũng gần nhà, thì đang ngồi ăn vậy tự nhiên có một ông bảo vệ, ông đi tới, ông ngồi trước mặt Tân, ông ngồi chung bàn với Tân. Mà ông cũng không buồn hỏi rằng chỗ này có người nào ngồi hay không, tôi có thể ngồi được hay không. Ông không cần hỏi, ông vô đó là ông ngồi, mặc dù Tân đã ngồi và tô hủ tiếu Tân đặt trên bàn rồi. Ông cũng không thèm hỏi mình một câu nào, ông tới đó ông ngồi. Sau đó một hành động rất là dơ là ông cầm cái vớ lên, ông phủ, ông vũ. Mà ông vũ ngay gần ngay cái tô hủ tiếu mình ăn. Các bạn biết cái bàn nhôm không? Nó cách nhau chút xíu mà ngồi vũ. Thì các bạn biết một cái vớ mà bạn vũ như vậy ngay trước bàn ăn của người khác là người vô học, không có ý thức. Và sau đó cái người chủ quán hủ tiếu đó cũng nhìn thấy hành động đó, những người xung quanh cũng nhìn thấy hành động đó, và ngay cả ông bảo vệ ông cũng biết hành động đó là dơ. Nhưng mà ông vẫn làm, và ông vũ thêm chiếc vớ thứ hai. Thì Tân không ăn tô hủ tiếu nữa, Tân đứng lên, Tân tính tiền và Tân đi. Và Tân nhìn thấy rất rõ một chuyện, đó là những người xung quanh nhìn mình cười, giống như mình là người lạc loài, mình là một cái người bị chê khăm. Và họ không hề cảm giác rằng là họ đang là những người ủng hộ cho cái dơ, cho cái người không đúng. Thì cái ông bảo vệ đó suốt cả cuộc đời ổng không bao giờ biết rằng ổng là người đang gây ra cái chuyện dơ giấy trong cuộc sống của ổng. Và ổng sẽ làm cái chuyện đó ở nơi cái tập đoàn, nơi cái building mà đã thuê ổng làm. Bắt đầu ổng sẽ gây ra những chuyện dơ giấy khác, không có trách nhiệm với cuộc sống và bản thân. Ổng gây phiền cho một người và những người khác không nói gì hết, thì ổng sẽ gây phiền cho một cộng đồng khi mà ổng có điều kiện. Cái người bán hủ tiếu đáng lẽ ra nên ra nói: anh ơi, anh làm như vậy là không được, anh muốn vũ muốn gì thì mời anh ra ngoài, tại đây là bàn của khách tôi đang ăn. Nhưng mà người bán hủ tiếu không làm vậy, mà người bán hủ tiếu ngồi cười, giống như là mình cảm thấy một chuyện đó rất là vui. Họ không phân biệt được như thế nào là vệ sinh, như thế nào là dơ, như thế nào là phục vụ. Cho nên là Tân đi ăn cái nơi mà người ta có ý thức thì mình giữ gìn được sức khỏe. Cũng như khi bạn đang ngồi, tự nhiên có một người ăn chung với bạn, xong họ ngồi hát xì, một phát một thôi là bạn hết muốn ăn rồi, đúng không? Bạn đồng ý không? Ngồi chung bàn thì thường những trường hợp đó bạn lấy cái khăn che lại, hắt xì quá 3 lần là ok, bạn bệnh rồi. Bạn mới đem cái tô của bạn đi qua một nơi khác bạn ăn để tránh tiếp xúc không khí với người khác. Nhưng ở Sài Gòn, ở trong một cái đất nước và trong cái hẻm, người ta cái ý thức còn rất là kém. Khi mà ta hắt xì tất cả những gì trong miệng của ta vô mặt bạn, mà người ta không hề cảm thấy người ta có lỗi, thì tất nhiên ở trong lòng người còn lại sẽ gieo một cái hận. Như Tân cũng vậy, khi Tân bị ông bảo vệ đó làm như vậy, Tân rất là tức. Và Tân ghét luôn cả cái tiệm hủ tiếu đó. Nếu như Tân nghĩ nếu như mình có một cái gì đó quyền lực về vệ sinh thực phẩm, mình sẽ đóng cửa cái quán đó luôn. Nhưng mà rồi khi mình về mình suy nghĩ lại, mình nói cuộc sống là như vậy. Mình cũng không nên đem cái lòng tức đó với thiên hạ. Nhưng mà mình biết làm sao bây giờ. Khi mà xung quanh chúng ta là những người như vậy, thì chúng ta phải chọn những người nào có ý thức để chúng ta cùng tồn tại. Cũng như cái chuyện mà đã đi qua rồi, Tân không muốn nhắc lại, như là chuyện Starbucks. Nhiều người vẫn vô cãi, cãi bướng. Ví dụ như có người nói là ở dưới quê tôi người ta gọi là xe đò, thì tôi gọi là xe đò, anh làm gì mà anh khó khăn với tôi vậy? Thì như vậy các bạn,
Những người đó tại sao họ phải tiếp cận với công nghệ? Vì họ muốn con cháu của họ thành công. Tại sao có rất nhiều người ở tỉnh họ vào Sài Gòn để làm việc? Vì họ đang có tìm cho mình một cái cơ hội ở một thành phố phát triển và văn minh, là nơi có sự hội nhập để họ có một cái cơ hội phát triển. Thì họ muốn con cháu đời sau của họ được đi nước ngoài, được đi đến những nơi tiên tiến. Thì ở những người trên nước ngoài, người ta không gọi đó là xe đò, người ta không gọi là xe khách, mà người ta gọi đó là xe bus. Bạn không thể nào bạn đứng ở Malaysia, Singapore, Thái Lan và bạn cãi lộn với người dân ở đó rằng không, ở dưới quê Việt Nam tao gọi là xe đò. Họ không có hiểu, họ gọi là xe bus, chỉ vậy thôi. Thì lúc đó con cháu của bạn á, nó trở thành những người ấu trĩ giống như bạn. Những người mà cứ đứng ra giành lại cái tôi của mình. Họ đem cái cộng đồng ở dưới quê để mà họ bảo vệ cái sai của họ. Ở dưới quê tôi ai cũng nói gì hết. Nhưng mà bạn có biết ở dưới quê bạn có rất nhiều người họ phát âm rất chuẩn từ xe bus, ngoại trừ bạn. Cái gì thuộc về địa phương đó là của địa phương, nhưng có những cái bạn phải hiểu để phát triển trong cộng đồng lớn hơn. Đó là lý do tại sao cộng đồng tâm linh không phải là cộng đồng nhỏ, mà là xây dựng một cộng đồng lớn để chúng ta có những người bạn nước ngoài, có những người bạn khác nữa. Nhưng mà trong một đội bóng đá banh, các bạn thấy đội tuyển Việt Nam bắt đầu đá rất là giỏi. Vì sao? Họ tiếp cận với những cái văn hóa từ nước ngoài. Họ đá những câu lạc bộ nước ngoài. Họ không có bị gom lại những câu lạc bộ trong nước như trước đây. Thậm chí những câu lạc bộ trong nước đã có những vận động viên nước ngoài. Họ biết phân tích cơ bắp như thế nào, ăn uống ra sao, chiều cao bao nhiêu, tập luyện ra sao, chiến lược như thế nào. Thì đội bóng Việt Nam ngày càng phát triển. Đó là sự hội nhập. Họ biết huấn luyện theo phong cách của nước ngoài. Các cầu thủ mình đá bắt đầu dữ dội, bắt đầu tham gia những trận cầu lớn, là do chúng ta hòa nhập. Chúng ta biết những cái hay mà học. Chúng ta không bảo thủ. Còn trước đây những đội bóng chúng ta bảo thủ, cho nên chúng ta đá không được gì hết trơn. Cái gì cũng tạm được, thôi vậy được rồi, thôi vậy được rồi. Còn bây giờ với cái người huấn luyện viên bây giờ, cái người mà muốn người Việt mình phải thay đổi suy nghĩ. Đánh là phải thắng, đã chiến đấu là phải hết mình. Và Việt Nam đã chứng minh được mình trên sàn đấu quốc tế là như vậy. Cộng đồng tâm linh là một cộng đồng giải trí của Tân, nhưng Tân muốn nó thành một cộng đồng lớn cho những người có sự hiểu biết lớn hơn, để chúng ta trau dồi học vấn và hiểu biết của nhau. Chứ không phải chúng ta dừng lại một giai đoạn nào đó để chúng ta đấu tranh những cái không thật, những cái mà thuộc về địa phương chúng ta. Những cái văn hóa hay của người Việt chúng ta phải giữ, nhưng những cái nào cần hòa nhập chúng ta phải nhanh chóng hòa nhập để mà kịp thời mà cập nhật những cái gì hay của thế giới ha các bạn nha. Thì phần tâm sự của Tân đến đây là hết, và rất mong và hẹn gặp lại các bạn trong những phần tâm sự kế tiếp, và hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện 5 giờ chiều nay nha. Bye bye.